Đêm đầu tiên Như Ý làm hoàng hậu, cây nến phượng của đôi nến long phượng đã tắt lửa. Ánh nến trong điện càng lúc càng mờ. Lý Ngọc ngáp một cái nói: Hoàng thượng và hoàng hậu đều đã ngủ rồi, các ngươi hãy lui đi. Các tiểu thái giám liền thổi tắt đèn lồng xuống, chỉ chừa lại một nửa. Các thái giám thị vệ canh giữ ở ngoài cửa dưỡng tâm điện cũng dần lui về, trong đó có Lăng Vân Triệt. Lý Ngọc chắp tay nói: Cả ngày vất vả rồi, Lăng đại nhân sớm nghỉ ngơi đi. Lăng Vân Triệt nói: Sao có thể so được cái vất vả của Lý Công Công chứ? Mọi việc trên dưới đại hôn của hoàng thượng đều do tự tay ngài chuẩn bị mà. Hai người hàn huyên rồi cũng quay về. Đã nhiều ngày huyên náo trôi qua, giờ phút này đây chỉ cảm thấy Tử Cấm Thành an bình như nơi không có người ở. Lăng Vân Triệt không biết rõ tâm tình của mình trong giờ khắc này là vui hay là buồn nữa. Hắn nghĩ như vậy, chân cũng không biết nên đi về đâu, cũng không muốn quay về thị vệ phòng thường ngày của mình để nghỉ ngơi. Hắn ngẩng đầu lên thì đã thấy Khôn Ninh Cung. Hắn suy nghĩ dù sao Triệu Cửu Tiêu vẫn còn hầu việc ở nơi này, cho nên liền đi vào phòng của hắn. Triệu Cửu Tiêu thấy hắn đến cho nên vui mừng khôn xiết. Hai người lấy rượu ra rồi làm mấy món ăn mà vừa uống vừa nói chuyện. Triệu Cửu Tiêu lấy cánh tay chạm vào Vân Triệt nói: Bây giờ huynh rất được hoàng thượng coi trọng, hôm nay lại là ngày đại hỷ của hoàng thượng, nhưng sao huynh lại không vui như vậy? Có phải nhìn hoàng thượng đón dâu cho nên cũng nghĩ mình đang đón dâu không? Lăng Vân Triệt cười nói: Chắc huynh nghĩ đó là huynh thôi, chứ không phải ta. Triệu Cửu Tiêu xoa tay nói: Huynh nói đúng, thật sự là ta đang ngày đêm mong nhớ về một cô nương. Lăng Vân Triệt hiếu kỳ hỏi: Là ai vậy? Là cung nữ trong cung sao? Triệu Cửu Tiêu tiến sát lại gần Vân Triệt rồi nói: Chính là Lan Thúy, cung nữ bên cạnh lệnh Tần nương nương. Ta... Lăng Vân Triệt lườm mắt hắn một cái nói: Ai ai cũng được, nhưng nếu là người của Vĩnh Thọ Cung thì đừng có mơ tưởng. Triệu Cửu Tiêu tặc lưỡi nói: Huynh đúng là người có lòng dạ hẹp hòi, người ta có ước mộng cao xa, dù sao thì không thể nói nàng ta không đúng. Chẳng lẽ vì như vậy mà huynh oán hận lệnh Tần nương nương sao? Lăng Vân Triệt lạnh lùng không nói. Triệu Cửu Tiêu cũng chẳng thấy hứng thú. Huynh không vui là vì lệnh Tần nương nương đúng không? Ta nghĩ khi thấy hoàng thượng lập hậu thì huynh cũng biết lệnh Tần nương nương sẽ bị lạnh nhạt, cho nên mới đau lòng. Lăng Vân Triệt uống mấy bát rượu lớn, đây là rượu tiêu đao tử, nuốt vào trong bụng giống như ngọn lửa thiêu cháy, nóng bỏng mà đau nhức. Hắn có chút nhức đầu. Hoàng hậu sao? Huynh cho rằng trở thành hoàng hậu là điều tốt sao? Ngày trước Hiếu Hiền hoàng hậu xuất thân danh môn, nhưng lúc nào cũng sống nơm nớp lo sợ. Ta đau lòng cho cái người ngồi vào vị trí này sẽ chịu khổ sở. Triệu Cửu Tiêu có chút mơ hồ, đánh vào ngực hắn một cái nói: Đau lòng gì chứ? Sao huynh không đau lòng cho chính mình? Huynh đã vào cái tuổi này mà không nghĩ đến chuyện lập thê thất thì cả đời sẽ lẻ loi cô độc mà thôi. Lăng Vân Triệt ấn nhẹ vào ngực: Ta cũng không biết lẻ loi là vì cái gì. Ta lại càng không biết lúc nàng ấy xuất hiện trong lòng ta thì ta lại không thể đến gần được nàng ấy. Lúc nàng ấy thương tâm, ta cũng chỉ có thể đứng từ xa mà nhìn nàng ấy. Nhưng nàng ấy thương tâm vì điều gì, ta đều hiểu rõ. Lúc nàng gặp được điều tốt, tất nhiên ta thấy vui mừng. Nhưng cho dù có vui mừng thì vẫn luôn lo lắng ngày sau nàng ấy sẽ gặp điều gì bất trắc nữa không. Triệu Cửu Tiêu khoái ăn thịt bò, hắn lấy vài miếng trên bàn mà nhai nói: Huynh đó, huynh xem đi, không phải huynh vẫn còn nghĩ đến lệnh Tần nương nương sao? Lăng Vân Triệt cười khổ, ngẩng đầu lên mà đổ cốc rượu vào miệng, mặc cho mùi rượu nồng nàn tràn ngập tâm can. Phúc già quay trở về từ Ninh Cung là lúc đêm khuya. Nàng lặng yên bước vào thì đã thấy đèn đuốc trong điện vẫn còn sáng trưng. Thái hậu chống cằm ngưng thần, hai mắt khép hờ. Khi nghe được tiếng Phúc già bước vào, Thái hậu chỉ nhẹ giọng hỏi: Quay về rồi sao? Phúc già lắp bắp kinh hãi vội nói: Sao Thái hậu vẫn chưa đi ngủ? Trời cũng không còn sớm nữa. Thái hậu cười nhẹ, mở mắt ra nói: Ai gia biết, chỉ là 2 ngày nay huyên náo vô cùng. Ai gia vẫn còn cảm thấy âm thanh vui sướng vẫn còn ầm ĩ trong tai, cho nên không thể ngủ được. Phúc già vội nói: Vậy để nô tỳ đi đốt an thần hương. Thái hậu xua tay, đứng thẳng dậy nói: Người cũng già đi, cho nên tâm sự cũng nhiều, cũng không dễ dàng ngủ được.
ngươi hầu hạ ai gia nói chuyện nào? Phúc già vội dạ một tiếng rồi đỡ Thái hậu ngồi xuống. Thái hậu xuất thần một chút, dường như lầm bầm: ở dưỡng tâm điện đều tốt chứ? Khóe miệng Phúc già bất giác mỉm cười: đều tốt, canh giờ này cũng đã an trí xong rồi, động phòng hoa chúc. Hoàng thượng đối với hoàng hậu cũng thật là có tâm. Thái hậu gật đầu nói: hoàng đế chịu dụng tâm quả nhiên là khó có được. Ánh mắt nàng nhìn vào một điểm xa xa mờ mịt, rồi lại mỉm cười: có được dụng tâm của hoàng đế, Ô Lạc Na Lạp Như Ý cũng thật là có phúc. Như Ý ngủ ở bên cạnh hoàng đế, một đêm toàn là mơ mộng. Trong mơ, hoàng đế cầm tay mà nhìn nàng, không chút chán ghét. Lại có Lan Hoa hai mắt đẫm lệ ai oán, lại có Vân Triệt và Hải Lan làm bạn ở bên cạnh. Thế nhưng nàng mơ thấy nhiều nhất là hình ảnh cô mẫu luôn luôn mỉm cười. Cô mẫu mặc bào phục hoàng hậu giống như của nàng, thần sắc vui mừng không thôi. Giọng nói kia vừa xa vừa gần, là lời dặn của cô mẫu: Ô Lạc Na Lạp Thị không thể bị phế hậu. Như Ý, Ô Lạc Na Lạp Thị không thể có thêm một người bị chồng ruồng bỏ. Nàng rốt cuộc buông lỏng một hơi. Nguyên lai là nàng biết rõ duyên cớ của cô mẫu khi nói ra điều đó. Nàng dần dần tỉnh lại cảm thấy đêm khuya lạnh lẽo. Nàng quay sang nhìn hoàng đế thì thấy hoàng đế vẫn còn ngủ say. Mi tâm mang theo một cái mỉm cười nhẹ nhàng, ước chừng là hắn đang có mộng đẹp. Nàng liền ngồi dậy thì mới thấy khung cửa sổ không biết đã mở ra khi nào, cho nên gió lạnh tùy ý lọt vào. Nàng đang muốn đứng dậy đóng cửa thì bỗng nhiên cảm thấy thân thể lạnh lẽo. Nàng lại ngây dại. Đôi nến long phượng ở trên chiếc bàn, không biết từ khi nào cây nến phượng đã tắt lửa, duy chỉ có cây nến long vẫn còn cháy mờ mịt. Bất giác lại nhỏ xuống một giọt nến, như là rơi xuống một giọt nước mắt. Trong lòng nàng bỗng nhiên sợ hãi. Nàng không phải chưa từng nghe qua đôi nến long phượng phải luôn cháy sáng trong đêm đại hôn. Nếu như có một ngọn tắt trước thì đôi phu thê đó sẽ có một người chết sớm, đoạn tuyệt ân ái. Mặc dù lời đồn đãi của nhân gian có chút vô căn cứ, nhưng ai có thể cam đoan phu thê có thể sống đến bạc đầu. Nửa đêm như vậy mà ngọn nến đã bị tắt đi một cái, thật sự không phải điềm lành. Nàng quay đầu nhìn hoàng đế vẫn đang ngủ say, cho nên liền vội đóng cửa sổ lại, rồi lại cẩn thận kiểm tra lại một lần nữa. Nàng từ từ đốt cây nến phượng sáng lên. Làm xong hết thảy mọi chuyện thì nàng mới cảm thấy hai bàn tay mình run rẩy. Nguyên lai là nàng vẫn sợ ân tình phu thê sẽ đoạn tuyệt nửa đường. Như Ý quay về nằm lại bên cạnh hoàng đế, gắt gao ôm chặt lấy hắn, dường như muốn dùng chút ấm áp của hắn để nhắc nhở chính mình mọi chuyện tốt đẹp chỉ vừa mới bắt đầu mà thôi. Suy nghĩ như vậy, nàng lại lần nữa đi vào giấc mộng, mông mông lung lung cho đến khi không biết sắc trời đã như thế nào rồi.